quanh đất một chút xanh. Khói không nhìn cũng đâu có thấy gì đâu. Qua bên kia kìa. Phải lên xem thử. Chín chưa? Chưa đâu. Có cái tát tát mà nó phải tè le luôn mới được. Sở thích khác nhau. Anh chồng là nấu chè nó phải nát bét mới chịu. Nhìn cười gượng quá. Không cười còn đẹp trai hơn á. Cho vừa thôi. Ngọt quá ăn không nổi đâu. Đưa đây. Đầu bếp chồng. Ăn vừa chưa? Ừ, để nếm đi. Chưa bao giờ mình nó có bự bự này là được nè. Vừa chưa? Ngon quá. Tự nấu tự khen luôn. Ngon không? Ngon nhé. Tao đùng luôn lên đây cho nó ngủi. Tuôn lên nó ngủi vậy. Buồn nhỏ. Hình như nó chưa đụng nát đi theo ý anh chồng đúng không? Nhưng mà bữa anh nấu. Ăn đi cháo đi. Nhưng mà thôi như vậy được rồi.
Thank you.